Washington vẫn không ngừng nỗ lực tiếp sức cho Kiev. Tuy nhiên, theo Sputnik, Mỹ chật vật để cung cấp hệ thống Macaron cho Ukraine. Giữa lúc ấy, Mỹ chưa thấy bằng chứng quân đội Belarus chuẩn bị triển khai ở Ukraine. Ukraine nói các binh sĩ vẫn kiên trì chống chọi dù Nga thay đổi chiến thuật. Vì sao Nga ngần ngại điều siêu chiến đấu cơ tàng hình Su-57 Freedom tới chiến trường Ukraine? Quan chức Nga cho hay quan hệ Nga-châu Á thăng hoa là cơn ác mộng đối với phương Tây. Theo Tổng thống Pháp, ông Putin đang tìm cách khôi phục đế chế Nga. Ở diễn biến khác, Mỹ muốn triển khai thủy quân lục chiến trên khắp đảo Nhật nhằm ngăn chặn Trung Quốc. Đáp trả quy định hạn chế nhập cảnh, Trung Quốc ngưng cấp thị thực cho du khách Hàn Quốc. Truyền thông Mỹ đưa tin phát hiện tài liệu mật trong văn phòng cũ của ông Biden. Cựu binh Mỹ bị dẫn độ để điều tra cáo buộc huấn luyện phi công quân sự Trung Quốc. Tất cả sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế sáng. Từ khi xung đột Nga-Ukraine bùng nổ từ tháng 2 năm ngoái, thì Mỹ đã hỗ trợ quân sự cho Kiev với tổng trị giá là hơn 24,2 tỷ đô la Mỹ và Washington vẫn đang không ngừng nỗ lực viện trợ này. Tuy nhiên, theo hãng tin Sputnik, ngày 10 tháng 1 năm 2023, Mỹ có thể đang gặp khó khăn trong việc cung cấp cho Ukraine hệ thống chống máy bay không người lái UAV để giải quyết các mối đe dọa trên không. Bộ Quốc phòng Mỹ đã hứa cung cấp hệ thống chống UAV Vampire Macaron cho Ukraine vào tháng 8, nhưng chỉ thông qua hợp đồng trị giá 40 triệu đô la cho loại vũ khí này vào tháng trước. Theo một báo cáo dẫn lời các quan chức và nhà phân tích phương Tây, Sputnik cho hay, báo cáo chỉ ra hệ thống Vampire sẽ chỉ được chuyển giao cho Kiev vào giữa năm 2023. Sam Biden, một chuyên gia về UAV cho biết, Ukraine cần đến hàng trăm hệ thống chống UAV xung quanh các thành phố lớn, cơ sở quân sự và cơ sở hạ tầng nhằm đối phó với các mối đe dọa. Các hệ thống Vampire theo dõi và đánh chặn mục tiêu bằng đạn dẫn đường laser. Hệ thống chống UAV được thiết kế để lắp vào thùng sau của các xe bán tải, biến chúng thành những bệ phóng tên lửa chết chóc. Các đề nghị được đưa ra khi Nga sử dụng số lượng lớn UAV ở chiến trường Ukraine. Washington và Kiev còn cáo buộc Nga triển khai UAV Shahed-136 của Iran, dù Moscow và Tehran một mực phủ nhận. Được biết, hệ thống Vampire gồm một bệ phóng tên lửa 4 nòng nhỏ và một quả cầu cảm biến. Tất cả có thể được lắp trong 2 giờ và chỉ cần một người vận hành. Nó có thể được trang bị tên lửa để tấn công các mục tiêu trên mặt đất hoặc trên không, bao gồm cả hệ thống máy bay không người lái. Trong khi đó, Mỹ đang cân nhắc gửi xe chiến đấu bọc thép Stryker tới Ukraine trong gói viện trợ sắp tới để giúp cho Kiev chống lại đợt tấn công trong mùa xuân mà Nga có thể phát động. Thông tin được các nguồn thạo tin tiết lộ cho tờ Politico ngày 9 tháng 1 năm 2023. Tin tức trên xuất hiện sau thông báo tuần trước của Washington rằng Mỹ sẽ gửi 50 xe chiến đấu Bradley cho Ukraine. Đây là một loại xe bọc thép bánh xích mạnh mang theo súng tự động, súng máy và tên lửa Thor. Theo một quan chức Bộ Quốc phòng, Stryker có thể là một phần của đợt viện trợ quân sự tiếp theo và đang được thảo luận nội bộ trước khi công bố. Chính quyền Mỹ có thể công bố gói có hoặc không có Stryker vào cuối tuần tới. Một nguồn tin nhấn mạnh rằng chưa có quyết định cuối cùng được đưa ra, thay vào đó chính quyền Mỹ có thể quyết định gửi Stryker theo gói viện trợ sau đó. Người phát ngôn Lầu Năm Góc Trung tá Carol Gann cho biết, chúng tôi không có thông báo nào để đưa ra vào thời điểm này. Người phát ngôn của Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ cũng không bình luận gì. Nếu Mỹ gửi Stryker, đây sẽ là một phương tiện khác được bổ sung vào kho vũ khí ngày càng tăng của Kiev. Xe chiến đấu sẽ đáp ứng nhu cầu cấp thiết về áo giáp, đặc biệt khi có nhiều lo ngại rằng Nga đang lên kế hoạch huy động quân lần thứ 2 trong một cuộc tấn công mới vào những tuần tới. Mặc dù xe chiến đấu bọc thép Stryker không mạnh mẽ hoặc có khả năng bảo vệ như xe tăng, nhưng phương tiện chiến đấu 8 bánh này có thể hoạt động trong tuyết, bùn và cát, mặc dù khả năng di chuyển trên địa hình bị hạn chế phần nào do thiếu đường ray. Một quan chức Bộ Quốc phòng Mỹ nhận định Ukraine cần xe bọc thép chở quân và không có nhiều quốc gia cung cấp loại này. Đó là những gì chúng tôi có trong kho. Không tốt bằng xe Bradley khi chiến đấu với xe tăng, nhưng Stryker tốt để bảo vệ bộ binh và đưa họ tới gần khu vực giao tranh. Mỹ đã gửi cho Ukraine hàng ngàn phương tiện chiến đấu, gồm cả xe Humvee và các phương tiện chống mìn được sử dụng để chuyển quân trên chiến trường. Nhưng Stryker có thể mang lại sự cân bằng giữa xe tăng và xe bọc thép chở quân. Stryker di chuyển êm hơn chiếc Bradley và có thể chở nhiều quân hơn. Cũng nói về xung đột ở Đông Âu, đài Sky News ngày 10 tháng 1 năm 2023 dẫn lời một quan chức quân sự cấp cao của Mỹ cho biết nước này chưa thấy bất kỳ bằng chứng nào cho thấy quân đội Belarus chuẩn bị triển khai ở Ukraine, bất chấp việc quân đội Nga và Belarus tiếp tục tập trận cùng nhau. Theo nguồn tin giấu tên nói với nhà báo Mỹ Jeff Shadin,
rằng các chuyên gia phương Tây tin rằng Nga đang thúc đẩy Belarus tham chiến, nhưng cho đến nay chưa có binh sĩ Belarus nào được gửi tới Ukraine. Bộ Quốc phòng Belarus gần đây công bố hình ảnh các đoàn tàu chở xe thiết giáp BTR-82A và BTR-80K của Nga đến nước đồng minh Belarus, sẵn sàng cho cuộc tập trận lớn kế tiếp. Bộ Quốc phòng Belarus ngày 5 tháng 1 năm 2023 thông báo hai nước đồng minh Nga và Belarus đang củng cố sức mạnh của nhóm quân sự chung tại Belarus. Đôi bên bổ sung binh sĩ, vũ khí và thiết bị chuyên dụng để tiến hành tuần tra chung ở biên giới của Belarus với Ukraine. Đồng thời, Minsk và Moscow cũng sắp tổ chức nhiều cuộc tập trận không quân chung. Theo Reuters, Ukraine suốt nhiều tháng nay lo ngại Nga có thể mở đợt tiến công mới từ Belarus, đánh xuống thủ đô Kiev trong mùa xuân hoặc mùa hè năm 2023. Tuy nhiên, Minsk khẳng định các nhiệm vụ tuần tra biên giới và tập trận với Nga chỉ nhằm mục đích phòng thủ. Bộ Quốc phòng Belarus thông báo nhóm quân sự chung giữa Belarus và Nga được thiết lập, củng cố là nhằm phục vụ lợi ích tăng cường bảo vệ và phòng thủ của nhà nước liên minh dựa trên tình hình hiện tại ở gần biên giới của chúng tôi. Nhân sự, vũ khí và thiết bị đặc biệt của lực lượng vũ trang Liên bang Nga sẽ tiếp tục đưa đến Cộng hòa Belarus, Bộ Quốc phòng ở Minsk nói thêm. Bộ cho biết các hoạt động diễn tập phối hợp chiến đấu đã được lên kế hoạch bao gồm tập trận không quân. Belarus công bố hình ảnh nhiều xe thiết giáp của Nga tiếp tục chuyển đến nước hàng xóm. Moscow đã sử dụng Belarus làm bàn đạp cho một số cuộc tấn công vào Ukraine, đặc biệt nhắm vào thành phố miền Bắc nước láng giềng và thủ đô Kiev. Trong khi đó, đài NHK ngày 10 tháng 1 cho biết là các chỉ huy miền đông Ukraine đã phải đối mặt với làn sóng tấn công dữ dội và đã củng cố hệ thống phòng thủ của họ. Các chỉ huy nói rằng lực lượng Nga đã mất hàng ngàn binh sĩ nhưng vẫn kiên trì với các cuộc tấn công ác liệt. Người dân làng Shevchenkov ở vùng đông bắc Kharkiv đã chứng kiến một quả tên lửa phá hủy khu chợ ngày 9 tháng 1. Thống đốc khu vực cho biết 2 người đã thiệt mạng. Theo vị quan chức, không có cơ sở quân sự nào ở đó. Giới chức quân đội Ukraine báo cáo Nga đã nã pháo vào thành phố Soledar ở miền đông Ukraine hơn 100 lần chỉ trong một ngày. Kiev nói rằng Moscow đã thay đổi chiến thuật và đưa các chiến binh từ một nhóm lính đánh thuê tham gia giao tranh. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết nhờ sự kiên cường của các chiến binh ở Soledar, chúng tôi đã có thêm thời gian và sức mạnh cho Ukraine. Nhà lãnh đạo thừa nhận cuộc chiến diễn ra khó khăn và kéo dài, nhưng ông quả quyết Donbass sẽ được giải phóng. Trong khi phương Tây không ngừng cung cấp vũ khí cho Kiev, thì xung đột Nga-Ukraine vẫn chưa có dấu hiệu ngã ngũ. Giữa lúc ấy, tạp chí Newsweek dẫn một đánh giá mới cho rằng Moscow không muốn triển khai một số máy bay tiên tiến nhất tới Ukraine, trong đó có Su-57 Phalanx. Vì sao lại như vậy? Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình để tìm hiểu nhận định của Bộ Quốc phòng Anh. Theo tạp chí Newsweek ngày 9 tháng 1 năm 2023, mặc dù từ mùa hè, Nga gần như chắc chắn chọn triển khai tiêm kích Su-57 Phalanx trong cuộc xung đột ở Ukraine, nhưng Điện Kremlin có thể đã hạn chế các nhiệm vụ trong phạm vi biên giới Nga. Nhận định được Bộ Quốc phòng Anh đưa ra trong một bản cập nhật ngày thứ Hai. Tờ Newsweek dẫn đánh giá của Bộ Quốc phòng Anh cho rằng Nga đang đề phòng rủi ro công nghệ của chiến đấu cơ bị lộ trong xung đột Nga-Ukraine. Đánh giá cũng nhấn mạnh, Nga có khả năng ưu tiên tránh tổn hại về uy tín, giảm cơ hội xuất khẩu của các máy bay phản lực tiên tiến. Bộ Quốc phòng Anh coi Su-57 Phalanx là máy bay chiến đấu siêu thanh thế hệ thứ 5 tiên tiến nhất của Nga. Đây là máy bay tàng hình, sử dụng hệ thống điện tử hàng không tiên tiến. Một phân tích năm 2020 của Viện Dịch vụ Thống nhất Hoàng gia có trụ sở tại Anh cho biết, chiến đấu cơ Su-57 Phalanx chưa phát triển thành một hệ thống vũ khí tiền tuyến đáng tin cậy, nhưng dù sao, chúng cũng là một máy bay tàng hình có tiềm năng. Thưa quý vị, quan hệ giữa Mỹ và Nga vẫn cơm không lành canh không ngọt. Không chỉ trích Mỹ duy trì quyền bá chủ, ngăn sự hình thành của thế giới đa cực, Moscow còn nhận định rằng quan hệ giữa Nga và châu Á là cơn ác mộng đối với Mỹ và các đồng minh phương Tây. Thứ trưởng Ngoại giao Nga Andrei Rudenko gần đây nhận định quan hệ đang phát triển giữa Nga và châu Á là một cơn ác mộng về chính trị và kinh tế đối với phương Tây, những nước luôn theo đường lối chống Nga. Mối quan hệ đang phát triển năng động của Nga với châu Á là cơn ác mộng chính trị và kinh tế đối với phương Tây trong khuôn khổ đường lối chiến lược chống Nga, bất kể nó được thực hiện trong bối cảnh chiến dịch quân sự đặc biệt hay xuất phát từ những động cơ sâu xa khác. Ông Rudenko nói với tờ Izvestia trong một cuộc phỏng vấn hôm 10 tháng 1 năm 2023. Thứ trưởng Ngoại giao Nga nói thêm rằng thế giới hiện đại không muốn tuân theo luật chơi do phương Tây áp đặt. Các quốc gia có định hướng tích cực, không vội tham gia liên minh với các nước để huy động nguồn lực nhằm nuôi dưỡng các tham vọng địa chính trị và địa kinh tế của Washington và các đồng minh của họ. Nhà ngoại giao nói, ông lưu ý rằng các nước châu Á luôn theo đuổi sự thịnh vượng và không phải sự cạnh tranh địa chính trị. Trước đó, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov hôm 26 tháng 12 cho biết, những nỗ lực của Washington nhằm duy trì quyền bá chủ, ngăn chặn sự hình thành thế giới đa cực sẽ thất bại. Mọi thứ mà chúng ta hiện đang thấy ở châu Âu hay các lục địa khác
nơi các sứ giả Mỹ đang yêu cầu mọi quốc gia áp dụng lập trường chống Nga, tham gia các biện pháp trừng phạt và ngừng liên lạc với Nga. Tất cả điều này đã phản ánh nỗ lực kết thúc lịch sử. Hãng thông tấn Tân Hoa Xã trích lời Ngoại trưởng Lavrov cho hay. Tuy nhiên, ông nói tiến trình lịch sử không thể dừng lại và Washington sẽ thất bại khi muốn ngăn sự hình thành một thế giới đa cực. Ngoại trưởng Nga lưu ý trong tương lai gần, phương Tây sẽ có ít đòn bẩy hơn và giảm cơ hội khi phải chèo lái nền kinh tế toàn cầu và sẽ buộc phải đàm phán với các nước khác. Ngoại trưởng Lavrov cho biết Moscow chắc chắn sẽ không đuổi theo phương Tây mà tập trung phát triển hợp tác với các quốc gia tin cậy. Đáng chú ý, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron hôm 7 tháng 1 năm 2023 vừa qua đã nhận định rằng người đồng cấp Nga Vladimir Putin không phải là một người khó ưa, nhưng đó không thể là cái cớ để phát động một cuộc chiến ở Ukraine. Ngoài ra, nhà lãnh đạo còn nói về mục tiêu thực sự của ông Putin trong xung đột ở nước láng giềng. Đó là gì thì xin mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình. Theo trang RT, Tổng thống Pháp đã đưa ra nhận xét kỳ lạ trong lần xuất hiện tại chương trình truyền hình Les Rencontres du Pape Putin. Ông Macron đã được các nhà báo hỏi về nhiều vấn đề, bao gồm cả mối quan hệ của ông với người đồng cấp Putin. Khi quý vị gặp Tổng thống Putin thì sẽ thấy ông ấy không khó ưa, đó là nghịch lý. Ông Macron nhận xét đồng thời khẳng định, không có gì có thể biện minh cho việc bắt đầu một cuộc chiến. Bên cạnh đó, Tổng thống Pháp cũng nêu quan điểm về nguồn gốc của cuộc xung đột Nga-Ukraine. Ông Macron cho rằng mục tiêu thực sự của ông Putin là khôi phục đế chế Nga. Tuy nhiên, Macron không giải thích chính xác làm thế nào mà các hành động thù địch đang diễn ra có thể giúp đạt được mục tiêu bị cáo buộc này. Về cơ bản, ông Putin phát động cuộc chiến này để khôi phục các vùng lãnh thổ và mở rộng lãnh thổ của Nga tới đế chế đã từng tồn tại. Ông Macron nói. Tổng thống Pháp cũng cảnh báo về ý kiến cho rằng quân đội Nga đang trên bờ vực thất bại ở Ukraine. Theo ông Macron, mặc dù các lực lượng Moscow đã chịu một số thương vong nhất định, trên thực tế Kiev còn lâu mới giành được chiến thắng trên chiến trường. Trong thời gian xung đột diễn ra, ông Macron nhiều lần nhấn mạnh sự cần thiết phải tham gia đàm phán với Nga. Tuy nhiên, Paris vẫn đi theo lập trường chống Nga tập thể của phương Tây và tích cực hỗ trợ Kiev. Hiện phía Nga chưa bình luận về nhận định của Tổng thống Pháp. Chuyển sang tình hình các khu vực khác, theo báo Yomiuri ngày 10 tháng 1 năm 2023, Mỹ muốn phân tán các đơn vị thủy quân lục chiến Mỹ trên khắp đảo Okinawa của Nhật Bản, mục tiêu nhằm ngăn chặn quân đội Trung Quốc. Theo báo Yomiuri của Nhật, Washington dự tính sẽ trang bị tên lửa và thiết bị nhẹ hơn cho lực lượng thủy quân lục chiến của họ trên đảo Nhật. Mỹ đã thông báo với Nhật Bản về tổ chức lại lực lượng. Quyết định cuối cùng sẽ được công bố sau cuộc họp 2+2 ở Washington giữa các bộ trưởng ngoại giao và quốc phòng của hai nước. Các quan chức tại Bộ Quốc phòng Nhật Bản chưa đưa ra bình luận về thông tin trên. Theo một quan chức Bộ Ngoại giao Nhật Bản, hai nước sẽ thảo luận về các vấn đề liên quan đến lực lượng Mỹ tại Nhật Bản, bao gồm việc tái tổ chức lực lượng Mỹ tại nước này. Việc thành lập các đơn vị mới mang tên Trung đoàn Duyên Hải Thủy quân lục chiến là một phần của quá trình tái tổ chức Thủy quân lục chiến Mỹ. Chương trình tái tổ chức do chỉ huy của lực lượng này là tướng David Berger vạch ra vào năm 2020 trong bài bản thiết kế lực lượng 2030. Vào thời điểm đó, tướng Berger nói với Reuters rằng ông muốn các đơn vị hợp tác chặt chẽ với lực lượng phòng vệ Nhật Bản để ngăn quân đội Trung Quốc dễ dàng tiếp cận Thái Bình Dương. Là một phần của kế hoạch trên, Thủy quân lục chiến đang cắt giảm số lượng máy bay và loại bỏ hầu hết các khẩu pháo, áo giáp hạng nặng để hướng đến các đơn vị phân tán nhỏ hơn. Hiện có 18.000 thủy quân lục chiến Mỹ đang ở Nhật Bản, hầu hết trong số này ở các căn cứ trên đảo chính Okinawa. Sự hiện diện quân sự của Mỹ đã thổi bùng sự phẫn nộ của người dân địa phương. Chính quyền Okinawa đã yêu cầu các vùng khác của Nhật Bản tiếp nhận một phần lực lượng này. Mặc dù việc tổ chức lại có thể không làm tăng số lượng thủy quân lục chiến, nhưng việc phân tán họ đồng nghĩa với sự hiện diện rộng hơn. Cũng liên quan đến hai nước liên minh, hãng tin Kyodo ngày 10 tháng 1 năm 2023 cho hay là Nhật Bản và Mỹ đã đồng ý tăng cường hợp tác song phương về phát triển các lò phản ứng hạt nhân thế hệ tiếp theo trong các cuộc đàm phán cấp bộ trưởng. Trong cuộc họp, Bộ trưởng Công nghiệp Nhật Bản Yasutoshi Nishimura và Bộ trưởng Năng lượng Mỹ Jennifer Granholm cũng đã đồng ý sẽ hợp tác chặt chẽ hơn trong việc đảm bảo khí đốt tự nhiên hóa lỏng và các vấn đề an ninh năng lượng khác. Theo một tuyên bố chung, Nhật Bản và Mỹ sẽ tăng cường hợp tác phát triển và xây dựng các lò phản ứng tiên tiến thế hệ tiếp theo, trong đó có các lò phản ứng mô đun nhỏ ở từng nước và các quốc gia thứ ba. Phát biểu với các phóng viên sau cuộc đàm phán hôm 9 tháng 1, Bộ trưởng Nishimura cho biết, phía Mỹ đã phản ứng tích cực với sự thay đổi chính sách của Nhật Bản nhằm thúc đẩy quá trình khử carbon. Chúng tôi sẽ khám phá các cơ hội hợp tác với Mỹ nhằm tận dụng tối đa các lò phản ứng hiện có và tạo ra chuỗi cung ứng mạnh mẽ hơn, Bộ trưởng Nhật Bản tuyên bố. Liên quan đến một sự kiện quan trọng sẽ diễn ra ở Nhật Bản trong năm nay, đài NHK ngày 10 tháng 1 năm 2023 đưa tin, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio và Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã nhất trí hai quốc gia sẽ hợp tác chặt chẽ để đảm bảo thành công của hội nghị thượng đỉnh G7 dự kiến diễn ra ở Hiroshima vào tháng 5 tới.
Hai nhà lãnh đạo đã gặp nhau tại dinh Tổng thống Élysée ở thủ đô Paris của Pháp vào ngày 9 tháng 1 năm 2023, theo giờ địa phương. Thủ tướng Kishida nói với Tổng thống Macron rằng ông muốn hội nghị thượng đỉnh trở thành một diễn đàn nơi các quốc gia G7 có thể bày tỏ quyết tâm duy trì một trật tự quốc tế tự do và cởi mở dựa trên luật lệ. Ông cũng cho biết trong cuộc gặp sẽ tạo ra cơ hội cho các nước G7 thể hiện cam kết tăng cường trừng phạt nghiêm khắc đối với Nga, cũng như sự ủng hộ mạnh mẽ của họ đối với Kiev. Thủ tướng Nhật Bản nói thêm, các vấn đề toàn cầu, trong đó có vấn đề năng lượng và an ninh lương thực, cũng sẽ được thảo luận tại hội nghị thượng đỉnh ở Hiroshima. Về mặt an ninh, Thủ tướng Kishida giải thích rằng chính phủ Nhật Bản đã sửa đổi 3 tài liệu an ninh quan trọng để củng cố toàn diện khả năng phòng thủ. Hai nhà lãnh đạo khẳng định Nhật Bản và Pháp sẽ thúc đẩy hợp tác an ninh thông qua các cuộc tập trận chung và các biện pháp khác. Họ cũng đồng ý tìm kiếm các cuộc đàm phán 2+2 giữa các bộ trưởng ngoại giao và quốc phòng vào giữa năm 2023 để tăng cường hợp tác an ninh. Hai nhà lãnh đạo chia sẻ quan điểm rằng không thể bỏ qua những nỗ lực thay đổi hiện trạng bằng vũ lực ở biển Hoa Đông và Biển Đông. Cả hai tái khẳng định tầm quan trọng của hòa bình và ổn định ở eo biển Đài Loan. Thủ tướng Nhật Bản Kishida ngày 9 tháng 1 năm 2023 bắt đầu chuyến công du tới các đối tác, gặp gỡ các nhà lãnh đạo của Mỹ, Anh, Pháp, Ý và Canada trong tuần này. Các cuộc thảo luận dự kiến sẽ liên quan nhiều chủ đề từ an ninh kinh tế đến xung đột ở Ukraine và căng thẳng gia tăng với Trung Quốc, Triều Tiên. Trong chuyến thăm đến Nhà Trắng vào ngày 13 tháng 1, dự kiến các nhà lãnh đạo sẽ thảo luận về việc trang bị tên lửa có thể tấn công các mục tiêu ở Trung Quốc hoặc Triều Tiên. Thỏa thuận quốc phòng song phương và vấn đề liên quan đến chất bán dẫn cũng sẽ được đề cập đến. Tokyo và Washington hy vọng chính sách quân sự mà Thủ tướng Kishida tuyên bố vào tháng trước sẽ thu hẹp khoảng cách về sự phát triển tên lửa giữa Nhật Bản và Trung Quốc, đồng thời chặn đứng viễn cảnh Bắc Kinh hành động quân sự. Được biết, Nhật Bản sẽ tổ chức hội nghị thượng đỉnh nhóm các nước công nghiệp phát triển G7 tại thành phố Hiroshima từ ngày 19 đến 21 tháng 5 năm 2023. Đây sẽ là hội nghị thượng đỉnh G7 lần thứ 7 do Nhật Bản đăng cai tổ chức. Nói về quan hệ giữa hai nước Trung Quốc và Úc, Đại sứ Trung Quốc tại Úc ngày 10 tháng 1 năm 2023 cho biết là ông hy vọng Canberra và Bắc Kinh sẽ đưa quan hệ thương mại trở lại bình thường. Tôi hy vọng rằng khi cải thiện và phát triển quan hệ của hai nước, chúng ta sẽ quay trở lại mối quan hệ thương mại bình thường. Đại sứ Jiang Quan nói với báo giới tại thủ đô Úc. Tuy nhiên, ông nói rằng việc các công ty Trung Quốc có muốn tiếp tục nhập khẩu than của Úc hay không là tùy thuộc vào các doanh nghiệp nước này. Việc Trung Quốc và Úc xích lại gần nhau chấm dứt nhiều năm quan hệ hai nước đóng băng. Chuyến thăm của Ngoại trưởng Penny Wong tới Trung Quốc hồi tháng trước là chuyến thăm đầu tiên của một bộ trưởng Úc kể từ năm 2019 và làm cuộc hội đàm chính thức đầu tiên tại Bắc Kinh kể từ năm 2018. Trước đó, quan hệ ngoại giao giữa Úc và Trung Quốc trở nên căng thẳng về loạt vấn đề như là Huawei, Tân Cương, Hồng Kông, nguồn gốc Covid-19 hay vai trò của Mỹ ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Mối quan hệ Bắc Kinh-Canberra được nhận định tan băng sau khi Thủ tướng Úc Albanese gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tại Bali vào hồi tháng 11. Thưa quý vị, Đại sứ quán Trung Quốc tại Hàn Quốc thông báo là sẽ ngưng cấp thị thực ngắn hạn cho du khách Hàn Quốc, động thái đầu tiên chống lại các quốc gia áp đặt quy định hạn chế du khách từ Trung Quốc. Theo hãng tin Reuters, một quan chức của Đại sứ quán Trung Quốc tại Hàn Quốc xác nhận sẽ ngưng cấp thị thực ngắn hạn cho du khách Hàn Quốc. Đại sứ quán sẽ điều chỉnh chính sách tùy thuộc vào việc dỡ bỏ các hạn chế nhập cảnh phân biệt đối xử của Hàn Quốc đối với Trung Quốc. Thông báo ngày 10 tháng 1 của Đại sứ quán cho biết, thông báo này được đưa ra một ngày sau khi Bộ trưởng Ngoại giao Tần Cương bày tỏ lo ngại về những biện pháp hạn chế trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Hàn Quốc Park Jin. Trước đó, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc tuyên bố đã đưa ra quyết định dựa trên cơ sở khoa học và đề nghị Trung Quốc hợp tác để giúp ổn định tình hình Covid-19 ở hai nước. Sau khi được thông báo về động thái của Trung Quốc, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc đã tổ chức nhiều cuộc thảo luận và sẽ tiếp tục truyền đạt quan điểm nói trên, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết thêm. Được biết, từ ngày 5 tháng 1, Hàn Quốc bắt đầu yêu cầu du khách từ Trung Quốc thực hiện xét nghiệm PCR khi nhập cảnh, theo chính sách mà ngày càng nhiều các quốc gia áp dụng nhằm tránh bùng phát ca bệnh sau quyết định chấm dứt chính sách Zero Covid của Trung Quốc. Theo quy định, những người mới đến Hàn Quốc cũng được yêu cầu cung cấp kết quả PCR âm tính được thực hiện trong vòng 48 giờ kể từ khi bắt đầu hành trình đến Hàn Quốc hoặc xét nghiệm kháng nguyên nhanh được thực hiện trong 24 giờ. Đồng thời, việc cấp thị thực ngắn hạn cho công dân Trung Quốc cũng được tạm ngưng cho đến cuối tháng. Một thông tin liên quan tới Mỹ, theo đài NHK ngày 10 tháng 1 năm 2023, truyền thông Mỹ cho biết là Bộ Tư pháp đang xem xét một loạt tài liệu mật từ thời ông Joe Biden còn làm Phó Tổng thống Mỹ sau khi chúng được tìm thấy trong văn phòng riêng của ông. Báo cáo truyền thông cho biết các luật sư riêng của ông Biden đã tìm thấy khoảng 10 tài liệu được đánh dấu mật khi đóng cửa Trung tâm Ngoại giao và Gắn kết Toàn cầu Penn Biden, một văn phòng có trụ sở tại Washington. Vụ việc diễn ra vào tháng 11 năm ngoái. Hiện chưa có thêm chi tiết về các tài liệu được công bố. Ông Biden từng là Phó Tổng thống dưới thời ông Barack Obama cho đến năm 2017. Theo luật pháp, khi rời nhiệm sở, các Tổng thống và Phó Tổng thống Mỹ được yêu cầu bàn giao tất cả tài liệu liên quan đến nhiệm vụ của họ cho Cục Lưu trữ Quốc gia.
Thông tin về phát hiện này được đưa ra khi cựu Tổng thống Donald Trump đang bị điều tra về khả năng lưu giữ tài liệu mật tại khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago ở Florida. Luật sư của cựu phi công thủy quân lục chiến Mỹ Daniel Ducan hôm 10 tháng 1 năm 2023 cho biết, ông được chọn để dẫn độ sang Mỹ để đối mặt với các cáo buộc huấn luyện phi công Trung Quốc. Ông bị bắt ở Úc vào tháng 10 năm ngoái và hiện bị giam giữ ở Sydney. Thời điểm ra tòa tiếp theo của ông là vào ngày 13 tháng 2. Theo luật sư, ông Ducan phản đối và phủ nhận các cáo buộc của Mỹ, đồng thời có ý định phản đối yêu cầu dẫn độ. Được biết, ông trở thành công dân Úc sau 12 năm phục vụ trong thủy quân lục chiến và sau đó từ bỏ quốc tịch Mỹ. Ông bị buộc tội huấn luyện phi công quân sự Trung Quốc, đồng thời đối mặt với cáo buộc rửa tiền và vi phạm luật kiểm soát vũ khí của Mỹ theo bản cáo trạng năm 2017. Theo Reuters, vào hôm 9 tháng 1 năm 2023, Tổng thống Brazil Luiz Inácio Lula da Silva đã tổ chức cuộc họp nội các đầu tiên bên trong dinh Tổng thống Planalto sau khi hàng nghìn người biểu tình ủng hộ cựu Tổng thống theo đường lối cực hữu Jair Bolsonaro xông vào tòa nhà Quốc hội, dinh Tổng thống và Tòa án tối cao. Đoạn video được giới truyền thông ghi lại hôm 8 tháng 1 năm 2023 cho thấy các mảnh vỡ vương vãi khắp nơi, máy tính bị vỡ và hàng rào an ninh bị hư hỏng. Đây được xem là cuộc tấn công tồi tệ nhất vào các cơ quan nhà nước của Brazil kể từ khi nước này trở lại chế độ dân chủ vào những năm 1980. Trước đó vào ngày 9 tháng 1 năm 2023, hàng trăm binh sĩ và cảnh sát trang bị vũ trang đã được điều động để tháo dỡ các khu lều trại cũng như giải tán những người ủng hộ cựu Tổng thống Bolsonaro. Ông Lula đổ lỗi cho người tiền nhiệm Bolsonaro đã kích động những người ủng hộ ông sau khi đưa ra những cáo buộc vô căn cứ về gian lận bầu cử. Cựu Tổng thống Bolsonaro, người đã bay tới Mỹ trước lễ nhậm chức của ông Lula và đang ở Florida, đã bác bỏ cáo buộc này. Đồng thời, ông viết trên Twitter rằng các cuộc biểu tình ôn hòa là dân chủ nhưng việc xâm chiếm các tòa nhà chính phủ là vượt quá giới hạn. Cũng liên quan đến sự kiện trên, theo Reuters, hàng nghìn người ủng hộ cựu Tổng thống Bolsonaro đã bị bắt sau khi tiến hành cuộc bạo loạn tồi tệ nhất vào các cơ quan nhà nước ở Brazil vào hôm 8 tháng 1 năm 2023 vừa qua. Đoạn video ghi lại từ trên không cho thấy là hàng chục xe buýt nối đuôi nhau gần các khu lều trại vừa bị dỡ bỏ bên ngoài trụ sở quân đội Brazil. Theo truyền thông địa phương đưa tin, chính quyền địa phương đã điều động những chiếc xe buýt do cảnh sát liên bang điều khiển đưa những người tham gia biểu tình ủng hộ ông Bolsonaro đến Học viện Cảnh sát Liên bang Quốc gia. Hiện vẫn không có thông tin chính thức về lý do đưa những người biểu tình đến địa điểm nói trên. Tổng thống Luiz Inácio Lula da Silva đã giành chiến thắng xít sao trước ứng cử viên là cựu Tổng thống Jair Bolsonaro trong cuộc bầu cử Tổng thống vòng 2 diễn ra vào hồi cuối tháng 10 năm 2022. Một ngày sau cuộc biểu tình, Tổng thống Lula tuyên bố sẽ đưa những kẻ chịu trách nhiệm gây bạo loạn ra trước công lý. Nước Anh sắp chứng kiến đợt đình công mạnh mẽ hơn đòi tăng lương. Đây là điều không tránh khỏi khi cuộc gặp giữa các bộ trưởng và đại diện các liên đoàn thương mại vào ngày 9 tháng 1 năm 2023 không đạt được kết quả. Do đó, phong trào đình công ở Anh đang tiếp tục bùng nổ ở nhiều ngành nghề từ y tế đến giao thông. Hơn 10.000 nhân viên lái xe cứu thương dự kiến sẽ tham gia tuần hành vào ngày 11 tháng 1 sắp tới, sau khi thất bại trong thương lượng với Bộ trưởng Y tế Steve Barclay. Union Unit và Unison, hai liên đoàn đại diện cho nhân viên y tế, gần đây đã lên tiếng chỉ trích cách tiếp cận của chính phủ. Theo các liên đoàn, chính phủ nhất quyết muốn theo đuổi lợi ích về năng suất làm việc để chấp nhận tăng thu nhập cho nhân viên y tế. Ông Onay Kashyap, người đứng đầu liên đoàn Unit, cho biết với báo chí, chúng tôi đang thảo luận với các nhân viên y tế luôn làm thêm nhiều giờ hơn mức quy định trong hợp đồng, chỉ để hoàn thành công việc của mình. Ngày hôm nay, lập trường của chính phủ khiến chúng tôi cảm thấy bị xúc phạm. Các liên đoàn nói rằng họ chỉ đồng ý hoãn đình công trong vài tuần tới, nếu như vấn đề thu nhập của năm nay được giải quyết dứt điểm. Trong khi đó, chính phủ muốn tập trung đàm phán tăng lương cho năm tài khóa kế tiếp. Chính phủ Anh cho rằng việc tăng lương theo tỷ lệ lạm phát chỉ thúc đẩy giá cả tăng vọt hơn nữa, khiến lãi suất và các khoản thanh toán thế chấp cũng tăng thêm. Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.